đây, ngành công nghiệp cho vay ngang hàng P2P lending trị giá gần 200 tỷ đô la của Trung Quốc trao đảo sau một loạt vụ phá sản. Chỉ từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2018, đã có khoảng 400 nền tảng cho vay ngang hàng tuyên bố vỡ nợ, hàng triệu người cho vay ồ ạt rút tiền. Nguyên nhân của khủng hoảng này được nhận định là do sự lỏng lẻo của quy định pháp luật, tạo kẽ hở cho các tổ chức tín dụng đen trá hình, núp bóng mô hình này để cho vay với lãi suất cắt cổ hoặc lừa đảo sau khi huy động vốn. Tại Việt Nam, mô hình cho vay ngang hàng đã xuất hiện với những công ty như là Timma, Vay Mượn hay là Fin. Tuy nhiên, do chưa có hành lang pháp lý cho mô hình này, nên khi tranh chấp xảy ra hoặc công ty phá sản, người cho vay sẽ không nhận được sự bảo vệ của pháp luật. Vậy làm như thế nào để có thể giảm thiểu tối đa rủi ro cho các nhà đầu tư khi tham gia các mô hình cho vay ngang hàng? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay bây giờ với một vị khách mời của chương trình Cà phê khởi nghiệp ngày hôm nay. Vay mượn là sàn giao dịch vay tiêu dùng tín chấp không gặp mặt đầu tiên tại Việt Nam. Khởi nghiệp trong lòng tập đoàn công nghệ Nextech, Vay Mượn.vn được thừa hưởng nền tảng sinh thái hơn 20 dịch vụ về thương mại điện tử, thanh toán điện tử và hậu cần kho vận, nên có tập dữ liệu lớn và các thuật toán mạnh. Nhờ đó có thể thẩm định tín nhiệm người vay trong thời gian thực mà không cần thế chấp tài sản hay là giấy tờ, đặc biệt là không yêu cầu gặp mặt trực tiếp. Xin chào Đào Trang, bạn có thể chia sẻ cụ thể hơn về khái niệm đánh giá tín dụng của người vay trong thời gian thực được không ạ? Đây là cách đánh giá tín nhiệm người vay mà các công ty về fintech hàng đầu thế giới đều đang ứng dụng. Để làm rõ hơn thì tôi có thể ví dụ như thế này. Đối với cả các ngân hàng hay các công ty truyền thống thì việc đánh giá tín nhiệm của người vay dựa trên hồ sơ giấy và sẽ mất khoảng tầm 2 đến 6 ngày để đưa ra được một cái quyết định và đưa ra được một cái mức tín dụng của người vay đấy. Còn với công ty ứng dụng về công nghệ như bên Vay Mượn thì cái thẩm định tín nhiệm này được diễn ra dựa trên dữ liệu lớn và phân tích dựa trên trí tuệ nhân tạo AI và máy học và machine learning để đưa ra cái thẩm định tín dụng của người vay trong thời gian thực nhỏ hơn 30 phút. Thế còn chất lượng của cái quá trình thẩm định đó thì sao ạ? Chúng tôi dựa vào cái yếu tố đó là dữ liệu thương mại điện tử, là cái dữ liệu mua sắm của khách hàng trên các cái trang thương mại điện tử hay các cái thông tin mà khách hàng đã từng thanh toán ở trên các cái ví điện tử, thì đấy là cái dữ liệu được trải qua rất là nhiều năm rồi, không thể làm giả được. Lần sau khi khách hàng vay lại, thông tin khách hàng cung cấp chỉ cần một số như là số điện thoại hay là địa chỉ Facebook hoặc thậm chí chỉ là cái ID chứng minh thư, thì chúng tôi cũng có thể check được là lịch sử của khách hàng đấy trước đó như thế nào để đưa ra quyết định ngay lập tức là từ chối khách hàng hay là đồng ý cho khách hàng tiếp tục vay. Rõ ràng đây là những cái thông tin rất là quan trọng để các nhà đầu tư có thể cân nhắc đưa ra quyết định cho vay. Vậy thì những cái thông tin này nhà đầu tư có thể tiếp cận được không ạ? Chúng tôi có đưa ra những cái khung để cho nhà đầu tư có thể nắm được là người vay đấy sẽ được đánh giá dựa trên những yếu tố nào. Ngoài ra ở trên cái màn hình app của nhà đầu tư ấy thì chúng tôi có sâu ra là người vay đấy một số những thông tin cơ bản và được xếp hạng như thế nào và được khuyến khích là cho vay bao nhiêu tiền, mức phí như thế nào. Vay mượn chỉ sử dụng công nghệ để kết nối giữa người vay và nhà đầu tư, nên là dòng tiền thì sẽ không chảy qua vay mượn mà vay mượn sử dụng ví điện tử đã được ngân hàng nhà nước cấp phép, ở đây là Vimo, và sau đấy thì tiền sẽ được chảy trực tiếp từ ví điện tử của người cho vay là nhà đầu tư vào tài khoản của người vay. Vay mượn có mua 100% bảo hiểm cho tất cả các khoản vay, thì các khoản vay của vay mượn rất là nhỏ, chỉ từ 1 đến 10 triệu thôi. Cho nên là người vay sẽ không muốn vì những cái khoản vay nhỏ như vậy để mà ảnh hưởng đến những cái uy tín, những cái danh dự của mình trong các cái mối quan hệ xã hội. Bạn có lời khuyên gì cho những nhà đầu tư khi họ tham gia vào cái mô hình cho vay ngang hàng này để có thể đảm bảo hiệu quả và hạn chế tối đa cái rủi ro không ạ? Cái yếu tố then chốt khi mà bạn là một nhà đầu tư thì nên chọn một công ty về cho vay ngang hàng này sử dụng các ví điện tử hoặc là các cổng trung gian thanh toán được cấp phép bởi ngân hàng nhà nước để dành cho việc giải ngân cũng như là cái việc chuyển tiền hoặc nhận tiền của bạn, thì như thế sẽ được đảm bảo hơn và tránh khỏi những cái rủi ro tiềm ẩn. Cho vay ngang hàng là một mô hình còn khá mới mẻ ở Việt Nam và khung pháp lý còn chưa đầy đủ nên tiềm ẩn không ít rủi ro. Vì vậy các nhà đầu tư cần tìm hiểu rất kỹ mô hình kinh doanh của các nền tảng cho vay ngang hàng để có thể giảm thiểu tối đa rủi ro cũng như tránh sập bẫy của các tổ chức tín dụng đen trá hình. Cảm ơn quý vị khán giả đã đồng hành với chúng tôi trong những phút vừa rồi. Xin chào và hẹn gặp lại.